Hồi ít chúa vài trái nha. Vâng, thì cả hai con. Xoài này mà còn sống bớt gỏi ăn ngon lắm này. Dạ vâng. Mẹ ơi, ra ăn cơm. Mẹ ăn cơm. Ăn đi. Nay con làm gỏi xoài với cá chiên. Cá chiên này mà có củ Hải là thích lắm rồi. Chấm miếng tương ớt ăn. Hải thích cá rán. Nè, mẹ ăn gì cũng ngon nè. Cho miếng xoài này, cho miếng cá. Ăn này ngon rồi, giòn. Bánh này làm từ cá mà. Bánh mới chiên giòn lắm mà. Đã không? Con đi cắt vó. Vậy là phông cá ấy hả? Cái lọc thịt ra giả nhuyễn trộn với bột làm á. Vậy là phông cá. Cả hôm bữa gieo hôm nay nó lên mầm ăn được đó mà. Cái này đã được ăn phóng rồi, ngon. Sáng nay con đi chợ mua lê rẻ lắm mà có 7.000 một cân à. Không nhận rẻ nhỉ? Vừa cam vừa lê. Mà nó không có bự, nó nhỏ nhỏ vậy thôi. Nó nhỏ với ăn nó chắc mình mới cũng thích nha. nó chắc nó ngọt. Ta cứ nghĩ là quả gì.